Alex, Alex, mẹ không cho con ăn con buồn hả? Alex, nè, mẹ không cho con ăn con buồn hay sao? Cho con quay mặt đi, con không thèm chơi với mẹ nữa hả? Hờn hả? Nè, đừng có hờn mà. Hết. Hết. Nè, đừng có hờn mà. Hết. Thôi đừng có hờn mẹ nha. Nuốt nước miếng mà cũng không nói chuyện luôn hả? Sao vậy? Hờn hả? Hờn mẹ hả? Nuốt nước miếng chứ không có nói chuyện hả?